Chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người viết mã để thu thập các vật phẩm rơi trên mặt đất và hiển thị chúng ở trong túi đồ. Đầu tiên mình sẽ tạo các vật phẩm. Phần này không có gì mới, các bạn có thể tự làm hoặc làm theo mình. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you're gonna leave me in the deep. Sau khi mình tạo các vật phẩm xong thì mình chuyển qua tạo giao diện của túi đồ.
like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be the time, giving me the signs of life? Making you are clear, but you're gonna leave me in the deep. Will you be the time, giving me the signs of life? Feeling like I'm second best, someone that Sau you khi could mọi thứ đã chuẩn bị xong thì mình sẽ chuyển qua viết mã cho nó. got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be the time, giving me the signs of life? Making you Đầu tiên mình sẽ viết mã để khi mà mình bấm vào nút dấu X thì nó sẽ tắt đi cái bảng túi đồ. Kế đó mình sẽ khai báo nút B để khi mà mình bấm nút B thì nó sẽ mở cái giao diện túi đồ. will you be the time, giving me the signs of life? Như này thì khi mình bấm nút B, nếu mà trạng thái hiển thị của cái túi đồ là true thì nó sẽ chuyển qua false, và nếu là false thì nó sẽ chuyển qua true. Mình có thể bấm phím B để đóng mở túi đồ hoặc bấm dấu X trên nó để đóng. Xong phần hiển thị rồi, bây giờ tôi sẽ thêm các vật phẩm vào. Tôi sẽ thêm nhánh cây và cục đá vào trước.
Như vậy thì lúc chạy game chúng ta đã nhìn thấy nó rồi, nhưng mà vẫn chưa tương tác được. Tôi sẽ cho hai vật phẩm này có collision layer là 2, để khi mà mình click chuột á thì camera ray nó sẽ xác định được hai cái vật phẩm này. Tôi cũng nhập code từ mã camera ray chuyển qua camera controller luôn để dễ quản lý. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy kết quả research từ query của camera ray để mình xác định được cái collider của nó là gì. Tôi sẽ kiểm tra bằng cách in giá trị research collider của nó ra. Nên bây giờ khi các bạn click chuột phải thì nó sẽ trả về cái đối tượng mà camera ray bắn vào. Tôi muốn khi mà mình giữ phím control và bấm chuột phải vào vật phẩm thì nhân vật sẽ đi nhập vật phẩm. Tôi sẽ khai báo nút control lại. Các bạn khai báo những phím thì có hai loại, một loại là các bạn khai báo event, hai là các bạn khai báo input. Khi các bạn bấm giữ phím thì event nó sẽ trả tín hiệu một lần, còn input nó sẽ trả tín hiệu liên tục. Tôi sẽ khai báo một hàm tên là check collider để khi tôi bấm giữ control, nếu con chuột clear vào các vật phẩm có thể nhặt được thì con trỏ chuột nó sẽ chuyển thành hình bàn tay. Và để biết được các vật phẩm đó có phải là các vật phẩm có thể nhặt hay không thì tôi sẽ khai báo một group cho nó tên là pickable. Tôi cũng khai báo một biến để cho nhân vật nhớ vật phẩm đó để đi nhặt. Rồi nếu cái collider kiểm tra đúng là pickable thì tôi sẽ thay đổi con trỏ chuột chuyển thành dạng bàn tay. Và nếu không phải là pickable thì nó sẽ chuyển lại thành hình mũi tên. Chạy game bấm giữ phím control và các bạn sẽ thấy nó sẽ thay đổi hình con chuột. Kế tiếp tôi sẽ viết mã kiểm tra khi click chuột phải, nếu con trỏ chuột là hình bàn tay thì nó sẽ gửi cái tên vật phẩm đó tới cho NPC và NPC sẽ chạy tới vật phẩm đó để nhặt. Sẽ khai báo một biến để xác định khoảng cách nhặt vật phẩm và tạo một hàm kiểm tra nếu nhân vật có vật phẩm cần nhặt và di chuyển đến đủ khoảng cách thì nhân vật sẽ nhặt vật phẩm đó. Mã này sẽ xóa vật phẩm dưới mặt đất. Kế tiếp tôi sẽ khai báo một mảng inventory để lưu lại tên các vật phẩm đã nhặt. Ở đây tôi lấy tên vật phẩm chính là cái node đầu tiên trong vật phẩm.
Ở đây có lỗi là do lúc đầu chưa có tên vật phẩm. Như vậy thì nhân vật đã nhặt vật phẩm thành công và in ra được cái mảng inventory. Nhưng mà các giá trị mảng nó đang ở định dạng là path. Mình sẽ dùng string để định dạng nó lại thành chuỗi string. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you clear, but you're gonna reveal the Sau khi xong phần code nhập vật phẩm thì mình sẽ tiếp tục viết code để hiển thị vật phẩm trong túi đồ. Đầu tiên mình sẽ khai báo cái item slot. Mình sẽ tạo một tín hiệu để cho cái túi đồ nó sẽ cập nhật mỗi khi mà mình thêm vật phẩm mới vào cái inventory. Will you be that time, giving me the signs of life? Bây giờ mình sẽ viết mã để nhận tín hiệu update inventory và hiển thị các vật phẩm. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Trong Godot có một cách để lưu trữ các thông tin vật phẩm, đó chính là dùng custom resource. Bây giờ mình sẽ tạo mới một cái custom resource để lưu trữ các thông tin của vật phẩm. But you're gonna reveal the deal. Will you be that time, giving me the signs of life? Bây giờ mình sẽ load cái custom resource item vừa tạo hồi nãy để lấy thông tin cho vật phẩm.
Sau khi đã tạo xong vật phẩm thì mình sẽ thêm nó vào trong cái giao diện để hiển thị. Vì mỗi lần update inventory nó sẽ thêm các vật phẩm mới nên mình sẽ viết thêm một hàm để xóa hết các vật phẩm hiện tại trong inventory trước khi thêm vật phẩm. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Making you clear. Như vậy là xong co hiển thị vật phẩm cho túi đồ rồi. Bây giờ mình sẽ viết thêm co để hiển thị thông tin vật phẩm khi mình đưa chuột lên vật phẩm. Will you be that time, giving me the signs of life? Bây giờ tôi sẽ viết mã hiện bảng thông tin khi đưa chuột vào vật phẩm và tắt bảng thông tin khi đưa chuột ra khỏi vật phẩm. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of life? Nếu các bạn muốn thông tin vật phẩm hiện kế bên con trỏ chuột thì viết thêm cho mình code này. But you're gonna leave me in the deep. Hoặc có thể dùng cách đơn giản hơn là hiện cái bảng thông tin ở bên cạnh cái giao diện túi đồ. Will you be that time, giving me the signs of life? Các bạn có thể tăng distance bit lên để cho nó nhạc chính xác hơn. Như vậy là đã xong nội dung của video hôm nay rồi. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye!